Những con số ấn tượng: hơn 400.000 cây, hơn 83 ha được phủ xanh tại 14 tỉnh thành, ước tính giảm hơn 900 tấn CO2 khi rừng 3 tuổi, giảm hơn 4.000 tấn CO2 khi rừng 10 tuổi. 13 bản MOU được ký kết về việc chăm sóc, bảo vệ rừng giữa Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường và 14 địa phương từ tháng 10 2022 đến tháng 5 năm 2023. Không chỉ dừng lại ở con số đó, năm 2023, chương trình Sống khỏe góp xanh được tiếp tục triển khai với thông điệp góp cây xanh, giảm nhanh carbon, giữ chuyện rừng còn mãi trên quy mô 7 tỉnh thành tại 7 vườn quốc gia, khu bảo tồn, rừng đặc dụng, rừng phòng hộ với tổng số cây trồng khoảng 280.000 cây. Trong đó, rừng phòng hộ Đông Xuân, Phú Yên 7.000 cây lim, dổi, giáng hương được trồng tháng 12 2023. Rừng phòng hộ Quảng Ngãi gần 500 cây lim và sao đen được trồng tháng 1 2024. Rừng phòng hộ đầu nguồn sông Danh, Quảng Bình với hơn 6.000 cây lim, huỳnh được trồng tháng 2 2023. Rừng phòng hộ và đặc dụng An Giang với hơn 210.000 cây tràm được trồng vào tháng 12 2023. Vườn quốc gia Bến En, Thanh Hóa hơn 9.000 cây trầu, lim xanh, dổi được trồng tháng 4 2024. Vườn quốc gia Xuân Sơn, Phú Thọ hơn 16.000 cây quế, dổi trồng tháng 3 2024. Rừng đặc dụng phòng hộ Thuận Châu, Sơn La hơn 8.000 cây lát hoa, lõi thọ được trồng vào tháng 4 năm 2024. Ước tính sẽ giảm được khoảng 13.000 tấn carbon khi rừng 5 tuổi và 26.000 tấn carbon khi rừng 10 tuổi. Đây cũng là một trong những nỗ lực chung nhằm hiện thực hóa các tác động xanh, góp phần thực hiện cam kết giảm lượng khí thải CO2 ở mức hơn 300 triệu tấn, tương đương khoảng 1% tổng lượng phát thải toàn cầu, hiện tại là 33 tỷ tấn, vào năm 2050. Chương trình Sống khỏe góp xanh đã được Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường phối hợp cùng công ty trách nhiệm hữu hạn Panasonic Việt Nam triển khai từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 5 năm 2024. Tính đến thời điểm hiện tại, chương trình đã trồng khoảng 700.000 cây trên quy mô 21 tỉnh thành, phủ xanh gần 130 ha đất. Đây là những con số ấn tượng biết nói và mang đầy ý nghĩa nhân văn, lan tỏa những mục tiêu bảo vệ tài nguyên môi trường và phát triển bền vững đất nước. Mỗi khu vực trồng rừng là một câu chuyện mang một ý nghĩa riêng, sâu sắc, lan tỏa ý nghĩa của việc trồng rừng đến cộng đồng địa phương vì bảo tồn đa dạng sinh học, về sinh kế của người dân, làm giàu cho rừng, cho đất, lối sống xanh của cộng đồng. Mỗi câu chuyện đều lan tỏa một thông điệp xanh để nhắc nhở cộng đồng hãy có hành động thiết thực để giảm phát thải CO2, ứng phó với biến đổi khí hậu trong bối cảnh nóng lên toàn cầu hiện nay. Xanh một rừng, giảm một lượng carbon, mỗi cây trồng, mỗi đóng góp lớn. Tôi hiểu rằng chính phủ Việt Nam rất quan tâm đến vấn đề bảo vệ môi trường. Với tuyên bố của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại COP26 năm ngoái, tôi nhận thấy Việt Nam đang nỗ lực hướng tới mục tiêu Z Zero và Panasonic mong muốn được đóng góp một phần trên hành trình này. Chúng tôi đã khởi động chương trình trồng cây đặc biệt mang tên Sống khỏe góp xanh, hưởng ứng chương trình 1 tỷ cây xanh cho Việt Nam. Tôi tin rằng với sáng kiến này, chúng tôi sẽ góp phần hiện thực hóa mục tiêu trung hòa phát thải CO2 của Việt Nam, đồng thời thực hiện tầm nhìn về sức khỏe và sự thịnh vượng của chúng tôi, cũng như tạo ra tác động xanh của Panasonic cho xã hội. Sống khỏe góp xanh. Xanh một rừng, giảm một lượng carbon, mỗi cây trồng, mỗi đóng góp lớn.